Hôm nay mình lại xuất hiện trên sông rồi đây. Nhân dịp đầu năm mới, cô Ao xin kính chúc tất cả cô chú anh chị em, bạn bè, người thân trong gia đình hưởng một mùa xuân thật là nhiều niềm vui, thật là nhiều sức khỏe nhé mọi người. Luôn nở nụ cười, niềm vui sẽ tới. Và hôm nay Tết Tây mọi người, nhà cô Ao lại thèm cái món thịt vịt xào ngó nha. Và bây giờ cô Ao đang xuống sông để mình đi hái ngó, chút xíu mình lên mình xào thịt vịt ăn nha mọi người. Chút xíu cô Ao sẽ chặt vài bùn nhiều nước lên cái mình quậy nước mình uống nha. Quậy nước mình uống nha mọi người. Happy New Year. Đây, cô Ao lượm một cái dừa khô nha mọi người. Lát mình lấy cái dừa khô này nấu chè vào nước luôn. Dừa không cần quá nhiều, tắm nhanh, bự rồi. Một bên rồi. Rồi, bây giờ mình sẽ lủi vô, mình hái lục bình đây nha. Đây, cô Ao cho mọi người coi cái cọng ngó nha. Đây, cọng ngó là cọng này nè mọi người, là cái cọng kết nối giữa bụi này qua cái bụi khác nha, cái đó là gọi là ngó ha. Mình sẽ bẻ cái này ra, lát mình lên mình bào ra mình xào. Ngoài ra thì cái đọt lục bình này nè, mình có thể bẻ cái đọt non này ra để lát mình lên cái mình ngắt ra như thế này nè, rồi cái mình luộc, luộc mình có thể chấm mắm mình ăn ha, hoặc là chấm các loại nước chấm khác ăn cực kỳ ngon nha mọi người. Đây ngó, đây con ngó này mập quá. Đây, bụi này kết hợp với bụi kia cộng lại con ngó. Ồ, quá mập. Ồ, nó sình quá. Đây, bụi bự luôn. Ồ, bữa nay qua trúng bánh này nha. Chiến lợi phẩm là bụi ngó quá bự. Luôn cái này nha. Quá trời ngó rồi mọi người, như đủ ăn rồi nha. Giờ thôi mình về mình đi chặt dừa nước thôi. Wow, làm được một thau luôn nè. Mọi người thấy ngon chưa? Cái cọng ngó non xèo luôn nè, mập lù luôn. Như đem về mình rửa sạch ha, mình bào ra mình xào. Rồi, giờ mình về thôi mọi người ơi. Người dự đoán là bùi nước này vừa ăn không mọi người? Ôi, mình tới nhà rồi.
tay của Ao cử tạ cho mọi người coi nè. Nặng quá không làm nổi. Thôi giờ mình lên mình rửa lục bình để mình xào thịt ăn mọi người. Không chặt nước nữa nha, như đây đủ ăn rồi. Lâu lâu xuống sông một bữa ha, mát thiệt, vui được ngắm nhìn cảnh nhưng mà cũng mệt mọi người. Hào hết.